Quá trình tập luyện chuẩn bị của team Thúy Liễu trước thềm chung kết. Không có định nghĩa gì về nào đúng nào sai, phải đi về đúng, đi kia là sai, nó không có. Từ catwalk theo định nghĩa của chị á, từ cat là cái gì phải không? Con mèo. Walk là đi, thì mọi người sẽ tự mường tượng con mèo nó đi như thế nào. Đa số á, là con mèo nó đi nó rất là ngựa, có đúng không? Nó sẽ đi như cái kiểu là như vậy nè, đó, đúng không? Là con mèo đực, mèo nữ. Con mèo đực nó đi kiểu khác. Mèo nữ. Thì mình cứ nghĩ nó nôm na là như vậy. Cái tiểu tiết người ta kéo giò nó cũng rất phải người ta kéo vô vậy. Hai fashion là một nhóm người mẫu bộ bộ đồ lên và người ta chỉ tập trung vô bộ đồ thôi, người ta sẽ không tập trung vô người mẫu. Nhưng mà em là hoa hậu thì khác, em đâu có bán đồ đâu, em đang bán cái nét đẹp của em, cái người ta đang chấm điểm dựa trên cái performance của em. Thẳng người là không phải thẳng người là vậy nha, là không phải tất cả mọi thứ thẳng nha, mà thường á là mình sẽ đứng vô 5 thứ trên một cái line, 5 điểm. Đỉnh đập cái sống này, đỉnh đầu nè, 1 nè, cái trụ này đi xuống cái trục hông này, đi xuống dưới đây rồi lên trên một cái đường line này. Thì trước khi mọi người muốn biết là mọi người đứng sát vô trên đầu mà để giữ thăng bằng á, cái đó là đúng. Nhưng trường hợp những người nào có chớp đầu nó bắp, những người mà có chớp đầu nó nhọn như chị á, là không có để được. Em hiểu không? Ví dụ như cái tay em bằng á thì em để cái gì nó cũng sẽ dễ hơn, nhưng cái tay em như vậy nó có một cái cục thì để cái độ thăng bằng nó sẽ rất là khó. Cái cây này mua để làm gì? Để giữ khoảng cách cái tay của em á với cái người của em. Lát tặng cho về nhà nó cầm đó, nó đi vậy là từ từ quen với cái lực chân của mình. Cái này để hạn chế đánh tay trước, cái đó mình sẽ đánh sau, đúng không? Cái này chỉ là chỉ cái cách lực thôi nha, còn mọi người sẽ có, mỗi một người sẽ có cái cách đánh hông và đánh tay khác nhau. Lớn là nhớ chị Quyên hồi xưa là đi gì nè, là mẫu cờ lớn đó. Mà em để ý mấy người mà biết múa ballet họ đi rất là đẹp. Ở nước ngoài là có Kelly Fox nè, đi cực kỳ đẹp. Candice nè, những người mà họ đã học múa ballet, họ đã đứng trên cái đôi giày đó rồi đó, họ đi sẽ rất là đẹp, tại vì họ sẽ có cái lực chân. Ở Việt Nam mình có chị Trang Phạm nè, chị đã từng tập cái đó rồi, nên là họ đi rất là đẹp. Ở nhà mọi người sẽ tập đứng nha, đi trong nhà, đi hoạt động trong nhà. Có những người á đi bị vòng mở, có những người đi bị vòng vô. Giống như ngày xưa chị á là đi bị vòng vô là gì nè, cái hàng của chân của chị vậy, hiểu không? Có người khi mà cái chân em vòng tiền á, em phải đi, như là chị là khuyết điểm của chị là bị hán hẻ. Hán hẻ là tại vì cái cấu trúc người của mình nó như vậy. Mình chỉ có thể khắc phục cái hán hẻ nếu như em phải thật sự mặc lên thì cái đùi em nó to ra thì nó mới khắc phục được cái điểm này. Hơi bị dòng tiền một xíu nữa không? Bị chút xíu thôi chứ không bị nhiều đó. Ngay chỗ này nè, lấy cái đường line này nè, đường làm chuẩn nha, đi trên cái đường line đó nha, không có bước ra, chỉ bước ra một chút xíu vậy thôi nè, không có lọt ra nè. Chị đánh không lên là 1 nè, 2 là lên nè, em đánh không nghe thì em đánh qua nè, bây giờ đánh không nghe nha, 3 là không nghe, 4 là không nghe, 5 6 7 8. Bây giờ đi một cái đường line, 1 2 1 2 1 2 1 2. Nè, khi mà em để ý nè, khi mà mọi người thấy mọi người mà dùng hết lực á, tự nhiên cái cơ bụng của mình nó sẽ hiện cái cơ nha. Còn cái phần mỡ là ai cũng sẽ có, trừ khi vận động viên mà người ta siết, người ta chuẩn bị đi thi nó không có thôi, chứ còn họ vận động viên bình thường họ vẫn phải có. Cái đó là cấu trúc cơ thể của con người. 1 2 1 2 1 1 2 1 2. Đi chậm á, cái lực em dồn á, em dụ á, để giữ vững cái chân nó cũng khó hơn, tại đi nhanh nó lại sẽ lướt theo cái trụ đó luôn, cái nhịp đó luôn. Nhưng mà đi chậm này em phải trụ cái chân thì lúc đó sẽ rất là dễ trồng chân.
mang tiếng nói, làm những cái việc cho cộng đồng. Đó là cái vai trò của hoa hậu và đại sứ. Lúc nào đó là lý do tại sao hoa hậu mà phải thân thiện, cũng phải nhẹ nhàng, cũng phải là một chuẩn một mực cho một người phụ nữ, hiểu không? Em thấy ở nước ngoài họ Mỹ nó tay vậy nhưng mà đâu bao giờ theo nó gì. Mình bung phải không? Bung nhẹ như vậy. Mình bị bung gì nè? Có hoa hậu hạng vậy em. Hoa hậu người ta đi ví dụ nè. Em đi trình diễn thời trang á, thì em còn cái kiểu mà như vậy nha. My là My không thích như vậy nha. My thích cái kỳ giờ có My không thích. Mình không biết mấy bạn có thích không, nhưng mà đi mà không có được nha. Đi tà cái sợi nè, cái lụa nó rất là nè, thấy cái lụa nó rớt không? Thấy không? Nhìn cái lụa nó rớt nè, mình phải cảm được cái lụa nó rớt, nhìn. This is the stage of my life. I'm going to show, gonna be queen of the night. Highest of the moon, nhưng tôi đây thật lòng lấy để biết mấy và bao ánh mắt đang dõi nhìn biết tôi. I will shine, chính đây là nơi tôi tỏa sáng. Với khúc ca ngân vang, gonna be queen of the night. Ánh sáng nơi vì sao, người chiến thắng và đêm nay là tôi đây. Ác kiểu mà ác mình nhìn vô biết cho người ta biết là mình ác luôn, hiểu không? Mà kiểu còn nham hiểm, mà kiểu là em ghét cái con nhỏ nó rất là ghét nó, em có cơ hội em chơi nó liền, mà em ghét kiểu điếm thúi á. Con mắt mà nó nhấn được rất là nhiều thứ, thể hiện cái trạng thái cảm xúc của em nè, nhìn thẳng, liếc, nhấn mí dưới nè, nha, mí dưới, nằm mí dưới nha, đúng không? Đó, nhấn mí dưới, nhớ chân mày nè, em phải điều khiển được, nhớ bên trái nè, nhớ bên phải nè, nhấn dưới nè, Rung á, dưới đây nè. Colombian Lux this evening gown was created by a popular designer from her country. Em cướp đi nè. cười trong lá nha, cười trong cái tên nha. Hôm nay tao nè, mày nhìn đi, cô rất là đẹp, tao là đẹp nhất. Cho mọi người thấy đường nét đẹp của mình như thế nào. Tao đẹp mà mày nè, nhìn tao đi, tao như một cây thông Noel sao á, tôi vẫn vui. Cuộc đời thì luôn gặp được những trắc trở với mọi người. Nhớ những cái sau này xương thấu cái bụng có bao nhiêu tháng, độ cao của từng bậc nó bao nhiêu, có những cặp bậc này nó chỉ có tới đây thôi, hiểu không? Thì cái đó mình sẽ phải cảm. Ví dụ như nó cao như vậy để em phải tính được cái đường với của cái chân tiếp theo. Nếu mà nó quá cao thì em đâu có thể như vậy được, nó phô thì nó dễ té. Nếu mà nó cao như vậy thì mình đi từng bước xuống, đi từng bước xuống để mình cảm được chứ nó như thế nào. Và ví dụ như hội thì nó sẽ là sang trọng, em không thể nào Của 2 triệu đó, đừng mang nó chị. Té trời ơi. em phải cảm nhận nó. Chung này không có được diễn nhiều thì ra không. Rồi câu hỏi đầu tiên dành cho thí sinh Mộng Thường. You are so beautiful, bla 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 bla. Tiếp theo
Đây là câu hỏi của tôi dành cho bạn. Nếu trở thành Miss International Queen Việt Nam 2020, bạn sẽ làm gì để góp phần nâng cao cuộc sống của cộng đồng LGBT nói riêng và con người Việt Nam nói chung? Xin cảm ơn. Xin cảm ơn ai? Cảm ơn câu hỏi của chị. Em xin cảm ơn. Vui vẻ. Em xin cảm ơn câu hỏi của ban giám khảo. Em sinh ra và lớn lên đã được trải qua rất là nhiều khó khăn. LGBT có tém đầu. Em cảm thấy là nguồn năng lượng tích cực của em được lan tỏa nhiều hơn. Câu hỏi dành cho bạn. LGBTQ có nghĩa là gì? Nếu chiến thắng cuộc thi Miss International Queen Việt Nam 2020, bạn sẽ làm gì để tạo ra một môi trường lành mạnh và hỗ trợ cho người LGBTQ? LGBTQ là... Bạn nghĩ vấn đề quan trọng nhất thế giới hiện tại cần được giải quyết là gì và tại sao? Em cũng câu hỏi của ban giám khảo và xin chào khán giả. Em xin được phép trả lời câu hỏi của em. Em nghĩ vấn đề hay là sáng khỏi. Hôm nay Mộng Thường đã tặng cho Minh Tú một bộ test HIV tại nhà và tối nay Minh Tú sẽ test buổi tối được đúng không? Buổi nào cũng được. Chỉ sạch sẽ thì test. Chuyên khởi động tay chân mà từ đây sắp bước vào một cái bài tập nè ha. Miễn sao đi vô những cái luồng này mà không được đá trúng đồ vật nha. Nè nha, phạm vi là không được qua khỏi cái gạch này nha. Vô luôn hả chị? Đi hả chị? Sao vậy? Sao mấy đứa sắp tới chung kết rồi mấy đứa xìu dữ vậy mấy đứa? Mấy đứa đang ủ chiêu phải không? Bữa đó mấy đứa tung chiêu hay sao? Vậy thì ví dụ mà giấu quá thì bữa đó là tự buông chải nha. Nghe nói là có một cái khăn mỗi người sẽ có tự chọn cho mình, một là cột trên đồ, hai là cột ở bên hông, muốn diễn sao đó là diễn. Chị chưa biết là sẽ brief tụi em như thế nào, bởi vì hôm đó sẽ có đạo diễn khách gốc của chương trình, người ta brief cho em, cho nên ở đây mình chỉ có thể tập theo gọi là mường tượng thôi. Lỡ như lúc đó nó thích em đi qua bên đây, xong em đi qua bên đây, xong rồi em đi đâu chị không biết, đạo diễn khách gốc sẽ xử lý cái chuyện đó. Thì ở đây chị chỉ muốn nhìn thấy cái gọi là cái năng lượng của tụi em, cái cách mà tụi em diễn bikini như thế nào là một. Từ màn bikini
Qua màn dạ hội tụi em chỉ có 10 phút để thay đổi layout và tụi em phải thay đổi nha. 2 màn bikini và dạ hội, nếu như mình may mắn được thi 2 màn đó là mình phải bứt phá nó ra 2 màu sắc khác nhau. Mà chị bảo đảm luôn trên đường đi sân khấu sẽ đi xen kẽ. Hiểu không? Có nghĩa là cái người đầu tiên vừa đi vô là người thứ hai đã đi ra là được tụi em sẽ được nhau trên sân khấu. Tại vì giám khảo có 10 mấy người lận thì giám khảo sẽ không ngồi giữa mà giám khảo ngồi 2 mé. Hay tốt được này. Em chị được brief á là sẽ có một cái bậc bự ở giữa cái chính bậc đó là có một cái điểm nghỉ á. Điểm nghỉ rồi tụi em mới đi xuống nữa, chứ nó sẽ không giống như cái tập 3 mà tụi em đi nó quá nhiều. Nhưng bậc thang của nó cao. Và camera sẽ có nhiều góc máy và đặc biệt sẽ có một cái ông đi theo mình. Đó là họ sẽ đi theo em chứ họ sẽ không có để máy cố định. Mà họ đi theo em là em diễn theo họ. Trong tập TVC á. Nói vậy nha. Cái này nếu em hỏi chị chia sẻ kinh nghiệm của chị, em mang đôi giày nào thấp hơn đôi giày của em một chút mà em cảm thấy tự tin cũng được. Tại vì em mang giày cam cũng cao hơn tao có 2 phân mà em đi không tự tin thì cũng vậy. Thấp có nghĩa là không phải thấp 3 phân. Ví dụ như đôi mà em đang muốn mang là 1,5 tấc mà đôi em đi giỏi có 1,2 tấc mà em mang giày mũi nhọn em đi đẹp hơn, chị sẽ chọn giày mũi nhọn và chị chọn cái đôi mà chị cảm thấy chị tự tin nhất và chị điều khiển được nó. Chị còn cái camera em hỏi là ví dụ như camera đây phải không, là ông camera ông đi là mình phải đi theo ổng vậy diễn hay là mình diễn sao ổng đi theo mình, kiểu vậy là có. Mình sẽ không biết được. Ông camera là một con người và ông có nhiều cảm xúc. Lúc đó ông chợt ông thích đi sao mình phải khéo léo. Ví dụ như mình vừa đi ra ổng đi theo, đúng không? Mình bước xuống ổng đi theo mình thì mình có thể ổng sẽ đi một cái vòng tròn, ổng sẽ không có đi theo em đâu. Ổng thấy em đi vậy đúng không? Ổng đi ra, em đi ra là ổng sẽ đi một cái vòng tròn này nè. Đó, ví dụ ổng đi vậy là em phải diễn với con cái mắt của em phải để theo cái camera này. Xoay. Nè, ổng đi rất là nhanh, ổng đi qua đi đúng không? Em nhìn theo ổng, em xoay là nó quay hẳn đi luôn. Là ổng ngưng rồi đó, là ổng đã bắt, ổng chuẩn bị bắt đứa tiếp theo rồi. Nhìn nó chỉ có tới đây nè, nhìn nó xuống đây, nó xoay, mình xoay rồi mình đi luôn, là mình nhìn đằng trước rồi. Người cho điểm mình ở đây, nó chỉ là lấy sụt thôi, cho nên là đừng có lên đây rồi xoay lại nhìn nó, rồi mới xoay lên. Cái điểm xoay của máy quay là nó ngay chỗ này nè. Đi lại cũng đâu. Chỉ có tới đây thôi. Em đi lên đây là em đã phải nhìn khán giả, nhìn giám khảo rồi. Nó làm vậy đó. Coi Miss Universe 2018 đúng không? Đúng rồi. Cái màn xoay của cái chị Philippines á, Catriona Gray á, chỉ canh được góc máy cho nên rất là đẹp. Cái màn của hang là bị miss, máy quay không lấy được, chỉ có cái sụt của fan lấy được thôi. Nếu như mà lấy được cái sụt đó là phải đẹp không? Cho nên nó không phải cái chấm điểm mà nó là lấy hình của em. Mà cái đó là người ta trực tiếp, còn cái này là không trực tiếp. Thinking about things that make you shake and your shoulders tremble from the weight of the feeling. It's all coming down. Oh, and I can't make you wait forever. We can make it out together and let all of the past be the past, and we can have all that we've ever wanted. We can change our fate for better, 'cause we've been holding it together. All I know is the one that I want to
side is still here next to me. You and I will reflect in light. Cuối cùng thì hành trình gần 3 tháng của Minh Tú cùng với các bạn thí sinh tại Đại sứ Hoàng Mỹ 2020 đã dần đi tới hồi kết. Thời gian qua thực sự hạnh phúc vì chúng ta đã có nhau và yêu thương nhau thật nhiều. Và lời cảm ơn chân thành chưa bao giờ là đủ với sự yêu thương, ủng hộ của tất cả mọi người dành cho chương trình, cho tất cả các thí sinh và riêng bản thân Minh Tú. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. À quên nữa, năm mới Minh Tú cũng xin kính chúc cho tất cả mọi người một năm mới thịnh vượng, dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và luôn ngập tràn niềm vui. Together and let all of the past be the past, and we can have all that we've ever wanted. We can change our fate for better, 'cause we've been holding it together. All I know is the one that I want by my side is still here next to me. This time breaking up the night like we're made of